Tony xin chào cả nhà. Bây giờ thì Tony đang ngồi ở Đài Loan. Mấy hôm nay đi dạo khắp nơi từ sáng tới tối mà lạ lắm nha. Đường phố ở đây sạch bóng, không thấy một người homeless, không thấy ăn xin, không thấy bán vé số trên đường. Tự nhiên Tony liên tưởng đến nước Mỹ. Trong mấy năm gần đây thì cái tình trạng người vô gia cư hay mình gọi là homeless ở Mỹ tăng rất là nhiều. Nhất là ở tiểu bang có thời tiết ấm áp như là California hoặc là Florida. Vậy tại sao một cái đất nước giàu có văn minh như Mỹ lại có nhiều người phải sống ngoài đường như vậy? Trong cái video này Tony chia sẻ với cả nhà một vài lý do, có thể là những góc nhìn khác mà bà con chưa nghĩ tới. Cái lý do đầu tiên, ở Mỹ thì cái quyền tự do cá nhân được bảo vệ cực kỳ mạnh. Cảnh sát không thể cứ thấy người ta ngủ ngoài đường là đuổi đi nếu họ không có phạm luật. Nhiều người nghĩ là cảnh sát Mỹ nghiêm lắm, thấy homeless là bắt, nhưng thực tế không phải vậy đâu. Ví dụ ở LA, ở San Francisco có nhiều công viên vỉa hè mà hàng chục, thậm chí mình thấy hàng trăm lều bạt của homeless dựng lên. Nếu họ không chặn đường, không có gây nguy hiểm, không vi phạm luật cụ thể nào đó thì cảnh sát cũng không có quyền ép họ rời đi. Trong khi đó, ở Taiwan, ở Đài Loan thì khác hoàn toàn. Chính quyền sẽ có những cái biện pháp hỗ trợ và cũng có quy định rõ ràng. Họ không để cho cái người dân phải sống lang thang lâu ở ngoài đường. Ai khó khăn sẽ được đưa vào cái trung tâm tạm trú, có chỗ ngủ, có bữa ăn và có cái chương trình giúp họ tìm việc làm. Cho nên quý vị đi khắp Đài Loan không có thấy homeless vì có cả một hệ thống quản lý và chăm lo phía sau. Còn ở Mỹ vì cái luật bảo vệ quyền tự do mạnh quá nên nhiều khi chính quyền muốn giúp cũng khó. Có người không muốn vào cái nhà tạm trú đâu, họ thích ở ngoài đường hơn vì cảm thấy thoải mái, không bị ràng buộc. Đây là một điểm rất khác giữa Mỹ và nhiều nước châu Á khác, ví dụ như ở Taiwan, Đài Loan. Cái lý do thứ hai, Tony hiểu rất rõ cái chi phí sinh hoạt, giá nhà ở Mỹ quá cao. Ở những cái thành phố lớn như là California, một cái căn hộ condo apartment nhỏ xíu, một phòng, nhiều chỗ thuê đã hơn 2.000 đô la một tháng. Tính tiền Việt là 50-60 triệu đồng một tháng. Chưa kể cái tiền điện nước, bảo hiểm. Còn ở New York thì khỏi nói luôn, cái giá còn cao hơn nữa. Nhiều người đi làm lương tối thiểu hay là làm những cái công việc không ổn định, chỉ cần mất việc một thời gian ngắn thôi là không đủ tiền trả nhà. Mà ở Mỹ nếu trễ tiền thuê nhà 1-2 tháng thì chủ nhà có thể làm thủ tục đuổi ngay. Không giống như ở một số nước châu Á, nơi mà chủ nhà đôi khi cho nợ hoặc là có cái chính sách linh hoạt hơn. Có thể là người châu Á có tình cảm nhiều hơn. Tony có quen một cái người bạn ở San Jose. Cái San Jose không biết đọc đúng hay không nha. Lúc trước làm kỹ sư IT, công nghệ thông tin, rồi công ty cắt giảm, anh ấy mất việc, lương trợ cấp thì không đủ trả tiền thuê nhà. Ban đầu anh dọn về ở chung với bạn, sau đó thì không trụ nổi vì cái mâu thuẫn và áp lực chi phí. Cuối cùng anh phải sống trong xe hơi suốt gần 1 năm. Tắm rửa thì ở phòng gym, cái phòng tập thể dục, ăn uống thì tìm mấy cái chỗ rẻ nhờ food bank, ngân hàng thực phẩm. Trong khi đó ở các nước khác, ví dụ như ở Đài Loan, cái giá thuê nhà dù không có rẻ nhưng vẫn có nhiều cái lựa chọn cho cái người thu nhập thấp. Và đặc biệt là các thành phố lớn vẫn có những cái khu nhà ở xã hội giúp người dân không bị đẩy ra đường chỉ vì khó khăn tạm thời như là ở Mỹ. Cho nên khi so sánh, mình sẽ thấy cái chi phí sinh hoạt chính là một trong những nguyên nhân lớn khiến cái tình trạng homeless ở Mỹ khó giảm được. Và cái lý do thứ ba là vấn đề sức khỏe tâm thần và nghiện ngập ở Mỹ. Cái này nó phức tạp lắm và thật sự là một vòng lẫn quẩn. Ở Mỹ rất là nhiều người vô gia cư mắc bệnh tâm thần như là trầm cảm nặng, hoang tưởng, tâm thần phân liệt, nhưng lại không có điều kiện chữa trị lâu dài. Mà quý vị hay là cô chú bà con biết rồi đó, ở Mỹ muốn đi khám bác sĩ, nhất là bác sĩ tâm lý, thì phải có bảo hiểm y tế hoặc tiền túi. Nếu không thì gần như không được chăm sóc gì hết. Rồi bên cạnh đó là cái vấn đề nghiện ma túy và rượu.
Nhiều người ban đầu cũng có nhà cửa đàng hoàng, nhưng sau khi dính vào ma túy thì họ mất việc, mất gia đình và dần dần ra đường để mà trở thành homeless. Một khi sống ở ngoài đường rồi thì họ càng dễ nghiện ngập nặng hơn nữa, vì đó là cái cách mà họ quên đi hiện tại, quên đi cái thực tại, những cái chuyện đang xảy ra. Tony nhớ hồi ở Cali, Tony đi vòng quanh ở đó thì có những khu đi ngang là thấy cả chục người ngồi bệt trên cái vỉa hè luôn, rồi tiêm chích giữa ban ngày. Cảnh sát có đó nhưng mà họ chỉ can thiệp khi có tình huống nguy hiểm thôi, chứ không thể ép tất cả vào trại cai nghiện được. Còn ở Đài Loan thì cái vấn đề này được kiểm soát chặt hơn. Nếu ai có biểu hiện bệnh tâm thần nặng, chính quyền sẽ đưa họ vào viện để mà chữa trị, hoặc là cái cơ sở chăm sóc, chứ không để họ lang thang ở ngoài đường như ở Mỹ. Người nghiện cũng bị quản lý và có chương trình cai nghiện bắt buộc. Đây là một trong những nguyên nhân mà khiến cái số lượng homeless ở Mỹ không chỉ nhiều mà còn phức tạp hơn. Vì không chỉ là cái chuyện không có nhà mà còn cái câu chuyện về sức khỏe tâm thần và nghiện ngập nữa. Và cái lý do thứ tư là khí hậu và cái văn hóa ở Mỹ. Nghe thì có vẻ đơn giản nhưng nó ảnh hưởng nhiều lắm. Nước Mỹ rất là rộng, thời tiết mỗi bang khác nhau. Ví dụ như một cái tiểu bang Cali, cái diện tích của nó có thể bằng gấp đôi cái diện tích toàn bộ cái đất nước Việt Nam. Cho nên cái đất ở Mỹ quá rộng. Ở những cái tiểu bang mà mùa đông khắc nghiệt như là Minnesota, North Dakota, thì cái số lượng homeless ăn mày hay là homeless ở ngoài đường nó ít, rất là ít. Vì sống ở ngoài trời mùa đông gần như là không thể sống được. Nhưng ở những cái tiểu bang mà có cái thời tiết ấm áp quanh năm như là California hay là Florida, thì cái người vô gia cư có thể ngủ ở ngoài trời cả năm mà không bị cái lạnh đe dọa và vào cái tính mạng của mình. Vì vậy mà họ thường di chuyển và tập trung ở các thành phố ấm áp. Nếu ai từng tới LA, Los Angeles, San Diego hay là Miami sẽ thấy rõ ràng ngay cả mùa đông, ban ngày vẫn nắng ấm, dễ chịu. Điều đó vô tình biến những cái nơi này thành cái điểm đến cho người vô gia cư từ các tiểu bang khác. Ngoài ra cái yếu tố văn hóa ở Mỹ cũng khác. Xã hội Mỹ thì coi trọng cái sự tự do cá nhân, nên cái việc một người ăn xin đứng giữa phố hay dựng lều ở công viên không có bị coi là xấu hổ hay là mất mặt như ở nhiều cái nền văn hóa châu Á khác. Người dân và chính quyền thường cố gắng tôn trọng cái sự lựa chọn sống của họ. Chính quyền phải tôn trọng dù cái vấn đề đó khiến cái vấn đề trở nên khó giải quyết. Ví dụ như ở Đài Loan, quan điểm xã hội vẫn xem cái việc sống ở ngoài đường là điều tiêu cực. Gia đình, cộng đồng và chính quyền thường sẽ tìm cách kéo cái người đó ra khỏi cái hoàn cảnh đó ngay lập tức. Nên bạn gần như không thấy homeless ở ngoài đường ở Taiwan, Đài Loan. Cho nên nếu mà nói ngắn gọn, khí hậu và văn hóa cũng là những cái yếu tố quan trọng góp phần giải thích tại sao ở Mỹ lại có nhiều người vô gia cư đến như vậy. Và cái lý do thứ năm, cái sự khác biệt trong hệ thống an sinh xã hội giữa Mỹ và những nơi khác, ví dụ như Đài Loan. Ở Mỹ đúng là có nhiều cái chương trình trợ cấp tem phiếu, food stamp, trợ cấp nhà ở Section 8 đến các shelter, nhà tạm trú miễn phí. Nhưng cái vấn đề là cái số lượng thì không đủ, thủ tục lại phức tạp và nhiều người vô gia cư không có đủ kiên nhẫn hoặc là không đáp ứng điều kiện để mà nhận hỗ trợ. Ví dụ có người không có giấy tờ tùy thân vì mất hết khi sống ở ngoài đường, mà muốn vào cái trại tập trung chính thức xin trợ cấp, họ phải có giấy tờ này, giấy tờ nọ, vậy là họ bị mắc kẹt, không thể bắt đầu lại. Ngoài ra ở Mỹ, cái chính sách an sinh chủ yếu mang cái tính tự nguyện. Nghĩa là nếu cái người vô gia cư không muốn vào cái trại tập trung thì chính quyền cũng không ép được họ. Trừ phi là họ gây nguy hiểm cho bản thân hoặc là gây nguy hiểm cho cộng đồng. Và nhiều người lại không có muốn vào đó vì cái quy định nghiêm ngặt, không được mang theo đồ cá nhân nhiều, không được dùng rượu, không được dùng ma túy, phải tuân thủ giờ giấc, nên họ chọn ở ngoài đường cho thoải mái và tự do hơn. Trong khi đó ở Đài Loan, chính quyền và các tổ chức xã hội thì thường chủ động hơn. Họ có thể bắt buộc người vô gia cư vào cái trung tâm hỗ trợ để tránh gây mất an toàn cho họ và cho cộng đồng. Những cái trung tâm này không chỉ cho chỗ ở mà còn có cái chương trình đào tạo nghề nghiệp, giới thiệu việc làm giúp họ dần dần trở lại cái cuộc sống bình thường. Nói một cách dễ hiểu, ở Mỹ thì thiên về tôn trọng lựa chọn cá nhân, còn ở Đài Loan hay ở quốc gia khác thì ưu tiên giải quyết
triệt để không còn người sống lang thang ngoài đường. Chính sự khác nhau này khiến cái tình trạng homeless, vô gia cư ở Mỹ khó mà biến mất được. Nghe thì giống như lý thuyết nhưng mà nó cũng dễ hiểu. Tony kể một câu chuyện như thế này. Cách đây 2 năm Tony qua LA, California chơi, thuê một cái căn hotel ở đó. Mỗi sáng ra ngoài thì cách 2-3 con phố là nguyên một cái dãy lều bạt kéo dài mấy trăm mét. Người thì hút thuốc, người thì nằm ngủ, người thì đứng nói chuyện một mình. Có một cái cô kia chắc khoảng 30 tuổi thôi, nhìn còn trẻ lắm, nhưng mà cái gương mặt thì hốc hác, tóc rối bù, tay thì lúc nào cũng ôm một cái túi ni lông đựng đồ. Hỏi ra mới biết trước đây là cô làm phục vụ ở nhà hàng, rồi cái dịch Covid tới thì nhà hàng đóng cửa, cô mất việc, không có tiền trả nhà, rồi bị đưa ra ngoài, rồi bị stress căng thẳng quá nên sa vào ma túy. Gia đình ở tiểu bang khác cũng bó tay vì không biết phải giúp làm sao. Nhìn cái hình ảnh đó thì Tony mới thấy ở Mỹ một khi đã rơi vào cái tình trạng homeless, vô gia cư rồi, rất khó để quay lại cái cuộc sống bình thường. Trong khi ở Đài Loan, nếu cô ấy ở Đài Loan chắc chắn sẽ được đưa vào cái trung tâm, có chỗ ở, có người giúp cai nghiện và tìm việc làm. Đó là cái sự khác biệt rất lớn và cũng là lý do tại sao ở Mỹ tình trạng homeless, vô gia cư cứ tồn tại và thậm chí còn tăng lên theo cái thời gian. Thật ra ở Mỹ có rất là nhiều homeless vì những lý do mà Tony đã chia sẻ, từ luật pháp, chi phí sinh hoạt, rồi vấn đề sức khỏe, tâm thần, khí hậu, văn hóa, cho đến cái hệ thống an sinh. Tất cả cộng lại tạo nên một cái bức tranh mà nhiều người chưa từng thấy hết cái góc khuất của nó. Nhưng nói gì thì nói, nước Mỹ vẫn là cái vùng đất của cơ hội. Tony sống ở Mỹ lâu rồi nên hiểu rõ cái điều này. Ban đầu mới qua có thể mình sẽ buồn, sẽ nhớ quê, sẽ thấy mọi thứ xa lạ. Nhưng nước Mỹ có một điều rất đặc biệt, đó là sự thanh bình. Nó không nhộn nhịp rộn ràng như ở Việt Nam, nhưng lại có một sự yên tĩnh, an toàn và cái cơ hội để mình xây dựng cuộc sống mới. Chỉ cần mình cố gắng, kiên trì và biết nắm lấy cơ hội thì vẫn có thể thành công ở Mỹ. Dù ngoài kia còn nhiều khó khăn, vẫn còn những cái câu chuyện buồn, nhưng cơ hội luôn ở đó cho những ai dám bước tới. Nếu mà bà con cô bác có những cái câu chuyện nào thì cứ chia sẻ trong phần bình luận bên dưới nha. Tony chỉ muốn chia sẻ như vậy thôi. Và Tony xin chúc cho quý vị và các bạn một ngày mới bình an và hạnh phúc nhé. Xin chào, tạm biệt.